Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ đến các bạn cái cách mà mình làm sợi bánh lọt. Chè bánh lọt lá dứa ăn cùng với nước cốt dừa, dai dai mềm mềm, kết hợp thêm cái độ béo ngon nữa. Cách đặc biệt làm rất là đơn giản mà sợi bánh lọt trong ngon, không cần phụ gia. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh lọt ngon này nhé. Đầu tiên là mình chuẩn bị lá dứa, mình có ở đây khoảng 1 nắm nha, khoảng chừng 100 gram á. Các bạn cắt nhỏ, sau đó cho vào cối mình xay xong thì mình lọc ra, mình lấy cái phần nước cốt lá dứa thì các bạn lọc khoảng chừng 500 ml. Chuẩn bị xong rồi thì mình dùng ở đây là 100 gram bột gạo nha, cái loại nào cũng được, 100 gram bột năng và 50 gram bột bắp ha, tất cả mình lường bằng chén hết luôn á. Bột rau câu giòn hoặc là rau câu dẻo các bạn dùng 2 muỗng cà phê. Ở đây là 300 ml nước cùng với 500 ml nước lá dứa hồi nãy mình xay nè. Rồi bây giờ pha bột luôn ha, các bạn sẽ cho lần lượt hết 100 gram bột gạo, 100 gram bột năng cùng với 50 gram bột bắp, 2 muỗng cà phê bột rau câu, giúp cho sợi bánh lọt của mình nó dai ngon và nó có cái độ giòn giòn á. Trộn đều xong cái ha rồi á, mình cho hết nửa lít nước lá dứa vô đây. Mình sẽ hòa tan cái phần bột này cùng với nước lá dứa trước. Hôm nay mình chia sẻ một cái cách làm mới giúp cho sợi lọt của mình mình dễ khuấy, nó không có bị lợn cợn ốc trâu nè. Rồi bây giờ để bột ở đó cho nó nghỉ một chút. Mình cho vào đây 150 gram đường cùng với một chút muối. Khóm thì mình dùng một miếng nhỏ, mình thái sợi ra cho vào nước đường cho nó thơm ha. Cùng với 150 ml nước luôn. Bắt lên trên bếp, các bạn sẽ nấu cho nước đường của mình nó sôi lên, đường nó tan ra nha. Khóm, nếu mà không có khóm thì các bạn cho vào gừng sắc lát hoặc là sắc sợi, giúp cho nước đường nó thơm ngon. Mình nấu cho nó sôi lăn tăn khoảng chừng 5 phút để cho nước đường nó tan ra hẳn, rồi cái nó hơi sệt sệt keo keo một chút thì cái khóm của mình nó cũng chín Mình nấu vậy cái nước khóm nó ra rất là ngon luôn Mình kết hợp nước đường trái cây, cho 300 ml nước vào chảo. Mình thêm vào đây chút dầu ăn nữa. Các bạn nấu cho cái hỗn hợp nước này nó sôi lên. Quay qua bên đây thì mình khuấy đều cái thau bột lên nha. Mình để cho nó nghỉ khoảng 10 phút là được rồi. Khi nước mà nó sôi ụt ụt lên vậy nè, các bạn sẽ khuấy đều thau bột. Rồi mình gót vô. Và nhớ lúc này mình hạ lửa nhỏ nha. Gót vô thì mình khuấy đều. Một tay gót, một tay khuấy bột để bột của mình nó hòa quyện với nước sôi. Nó sẽ lấy trùng không có bị ốc trâu nè. Cái bước này nếu mà làm không kịp, các bạn có thể tắt bếp để mình khuấy cho cái hỗn hợp này nó mịn, nó không có bị ốc trâu lợn cợn. Đừng có để lửa lớn ha. Mình chia sẻ rất là chi tiết luôn để cho các bạn làm lần đầu là thành công luôn. Khuấy đều, vẫn khuấy nhanh tay cho nó mịn, và mình để ở mức lửa thấp nhất để cho bột nó chín từ từ. Mình làm cái công thức này là sợi lọt của mình nó dai giòn. Khuấy chút xíu bắt đầu nó sọt vậy nè, lúc này nó rất là nặng tay tại vì bột của mình nó đặc rồi đó, nhưng mà nó đặc nó có cái độ dẻo dẻo. Cứ khuấy tiếp cho nó chín kỹ luôn. Các bạn khuấy đến khi nào mà mình thấy bột của mình nó trong và mình khuấy lên cái mình thấy nó sẽ chảy loãng hơn cái lúc ban đầu một chút. Hoặc là các bạn có thể lấy miếng bột mình ăn thử ha. Ăn thử thấy nó tan ở trong miệng là nó chín rồi. Nhìn thấy nó sẽ trong vậy nè, dòng chảy nó sẽ loãng. Nhớ là mình để lửa nhỏ từ lúc mà bột nó đặc cho đến nó chín là khoảng 15 phút nha. Hôm nay mình dùng cái khuôn này là khuôn lò xo. Khuôn này thì các bạn có thể mua ở trong cái giỏ hàng nha, nó hiện trên video mình bán luôn, mua ủng hộ mình ha. Mình sẽ lấy cái phần bột mà nó còn nóng, các bạn cho vào trong khuôn. Rồi cái mình ép cho nó nhanh. Còn nếu mà không có khuôn này thì mình dùng cái bọc ni lông cắt một lỗ rồi các bạn bóp nó ra cũng được nữa. Có khuôn thì cái sợi lọt nó sẽ đều và nó đẹp hơn chút. Và ở cái thau nước ở bên dưới nhớ là nước đá lạnh ha, không thôi là cái sợi lọt của mình nó không giòn đâu.
Mình có pha bột rau câu kết hợp với bột, khi mà gặp lạnh á nó sẽ giòn. Các bạn cứ ép xuống từ từ vậy nè. Nếu mà thích cái sợi lọt của mình nó ngắn á thì mình ép nhẹ tay thôi. Làm xong á thì vớt nó lên, sau đó các bạn rửa một nước này lại nha. Sợi lọt đang nóng thì mình ép nó ra nó sẽ đẹp hơn. Còn các bạn đừng có để nguội nó dễ bị dính chùm á, ép nó ra nó không có đẹp đâu. Mình làm xong rồi nè, được một thao bánh lọt luôn. Đó, nhìn những cái sợi lọt nó đều đặn, kết hợp với màu xanh tự nhiên từ lá dứa. Mình xay cái lá dứa già nè, và các bạn làm theo cái bước lấy trùng giống như mình á, thì cái màu lá dứa nó giữ được đẹp, nó không có bị tái màu. Vớt lên mình xả lại một nước cho nó sạch cái phần bột á. Rồi bây giờ mình để ráo nước thì mình cho qua cái chén để ăn nè. Và các bạn nhớ mình ngâm cái nước đó là nước dùng được ha, để mình vớt bánh lọt lên là mình ăn luôn á. Mình cho nước lọc vô, vớt lên cho nó ráo nước. Bên đây là cái ly mình sẽ cho nước đường khóm vào trước. Tiếp theo là sợi bánh lọt nè. Các bạn cứ vớt lên cho nó ráo rồi cho vô. Nước cốt dừa thì mình thắng cho nó hơi sôi nhẹ nhẹ thôi ha, để mình để cả ngày nó không có bị hôi dừa đó. Mình vắt nước cốt mà nó đặc thì nó béo ngon. Cho nước đường vô, sau đó tiếp là nước cốt dừa. Nước cốt dừa nếu mà các bạn ép ra thì mình cho nước sôi vô để hòa tan cũng được. Đá lạnh nè. Một ly chè bánh lọt với nước cốt dừa kết hợp với nước đường khóm, thơm ngon. Đơn giản vậy thôi mà ăn rất là ngon. Bánh lọt dễ khá, lạnh lạnh, dai giòn và thơm phức cái mùi lá dứa nữa. Ngon lắm các bạn. Bỏ ra chút xíu thời gian, mình đã có cái sợi bánh lọt ngon. Trong công thức này mình có pha thêm bột bắp, giúp cho sợi bánh lọt của mình nó dai mà nó có cái độ dai mềm á, nó không có bị quá dai. Mà nhìn cái sợi lọt nó khô ráo, nó không có ướt. Còn nếu các bạn không có pha bột bắp á, thì cứ cho thêm bột năng bù vô cũng được. Ngọt, thơm nè, đặc biệt nhất là cái mùi thơm từ lá dứa. Và cái sợi bánh lọt này các bạn ăn á, là phải để trong lạnh nha. Có pha bột rau câu á, thì cần cái độ lạnh, nếu mà không lạnh nó sẽ bị mềm. Sợi lọt của mình hấp dẫn quá ha. Mình có thể để vào trong ngăn mát tủ lạnh á, thì mình dùng được qua ngày hôm sau nữa cũng được nha. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.